chào các bạn. We all know when a story is told by many people, it tends to be changed or exaggerated. This week, our team will be showing you an illustration or demonstration of that. Now, before you watch this video, please remember, if you don't understand the whole thing, please keep watching because first, you can guess a lot just from my introduction and from the acting as well. 2, you can have the full Vietnamese subtitles from the second time. Okay? 1, 2, 3. Chị ơi, em về nha. Em phải chở má đi bệnh viện. Bye em. Bye chị. Chị Anh ơi, chị Phước về rồi hả chị? Phước phải đi bệnh viện. Ủa mày ơi, sao hôm nay tao không thấy chị Phước? Chị Phước bị bệnh rồi mày, đang ở trong bệnh viện. Trời, thiệt hả? Ủa, sao hôm nay chị không thấy chị Phước đâu hết vậy? Chị Phước bệnh nặng lắm chị ơi. Trời ơi, Sao chị không biết gì hết? Chị Phước ơi, chị Phước ơi. Trời, chị đi quên cái điện thoại. Chị ơi, chị bị bệnh nặng lắm hả? Sao chị không nói gì với em hết vậy? Cái gì? Ủa chị không bị bệnh? Chị ơi, em về nha. Em phải chở má đi bệnh viện. bye em. Bye chị. Chị Anh ơi, chị Phước về rồi hả chị? Phước phải đi bệnh viện. Ủa mày ơi, sao hôm nay tao không thấy chị Phước? Chị Phước bị bệnh rồi mày, đang ở trong bệnh viện. Trời, thiệt hả? Ủa, sao hôm nay chị không thấy chị Phước đâu hết vậy? Chị Phước bệnh nặng lắm chị ơi. Trời ơi, Sao chị không biết gì hết? Chị Phước ơi. Chị Phước ơi. Trời, chị đi quên cái điện thoại. Chị ơi, chị bị bệnh nặng lắm hả? Sao chị không nói gì với em hết vậy? Cái gì? Ủa chị không bị bệnh? Chị ơi, em về nha. Em phải chở má đi bệnh viện. bye em. Bye chị. Chị Anh ơi, chị Phước về rồi hả chị? Phước phải đi bệnh viện. Ủa mày ơi, sao hôm nay tao không thấy chị Phước? Chị Phước bị bệnh rồi mày, đang ở trong bệnh viện. Trời, thiệt hả? Ủa, sao hôm nay chị không thấy chị Phước đâu hết vậy? Chị Phước bệnh nặng lắm chị ơi. Trời ơi, Sao chị không biết gì hết? Chị Phước ơi. Chị Phước ơi. Trời, chị đi quên cái điện thoại. Chị ơi, chị bị bệnh nặng lắm hả? Sao chị không nói gì với em hết vậy? Cái gì? Ủa chị không bị bệnh? did you enjoy it? This is actually a demo from our subscription video lessons, which will be launching next month. There's another one we uploaded next month. Last month. Check it out if you haven't. We've been doing the subscription audio lessons for more than 2 years now. So we're very, very excited to start this new project. So please let us know if you like this format or if you have any suggestions for us. Cảm ơn và hẹn gặp lại.